Xin chào tất cả các anh em đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng Lazada. Hôm nay thì mình giới thiệu anh em về một cái đôi giày Patanh. Lần trước mình có làm video review về cái đôi giày Patanh này rồi. Nhưng hôm nay thì mình sẽ có một cái thí nghiệm vui liên quan đến đôi giày này. Và hãy xem nó là thí nghiệm gì nhé. Thực ra gọi là thí nghiệm vui, nhưng ngày hôm nay thì mình sẽ quyết định là mình sẽ sơn lại cái đôi giày Patanh này anh em ạ. Sơn lại. Vì sao mình sơn lại thì thứ nhất là khi mà mình mua cái đơn hàng này thì thực ra là mình đặt một cái đôi màu xanh cơ, nhưng mà không hiểu sao lại shop giao cho mình màu hồng, và mình thấy nó cũng khá là kiểu cho trẻ con ấy. Cái đôi này thì thực ra là mình sẽ tặng thằng cu cháu, nhưng mà thằng cu cháu bây giờ nó cũng không chơi nữa rồi, nên ngày hôm nay mình quyết định làm một cái thí nghiệm liên quan đến cái sơn này luôn. Thì trước mình có làm video về cái sơn ATM A265 rồi. Ngày nay mình quyết định là mình sẽ sơn lại cái đôi này bằng màu cái lọ này xem như nào nhá. Rồi, nhưng trước hết mình cũng chia sẻ anh em về cái sản phẩm này sau hơn 1 năm sử dụng. Đây, cái giày cái đôi này hình như là giá trên Shopee là khoảng 200 mấy rồi, nhưng mà mình mua có 60.000 thôi. 60.000. Đó. Rồi, như là cái đôi này. Đây, cái đơn hàng mình mua đây. Cái này mua từ năm 2018 rồi anh em. Cũng phải đôi giày này 2 năm rồi. Cái sản phẩm này thì mình mua đợt đấy là có 69.000 đây này. Không anh em mà mình chém gió, tổng đơn hàng là 69.000. Tại vì cái đợt đấy mình có tham gia cái cuộc thi Shopee Đan của Shopee, được có mã giảm giá tận 200.000 thôi. Cái sản phẩm này có giá của nó là 269.000 nhá. Mình đặt đây này, rõ ràng là đặt màu xanh này, mà giao cho mình là màu cuối cùng giao cho mình màu hồng, củ chuối vãi. Đấy nhá. Đây cái sản phẩm này đây anh em. Anh em muốn mua thì mình có thể để link ở dưới nhá, 269.000 đây này. Nó các màu này. Đó. Chính ra nó ra cái màu hồng hồng như này nhìn còn đẹp này. Nhưng của mình nó lại ra cái màu, cái này nhìn nó củ chuối quá anh ạ. Cái này nó hơi trẻ con. Đó. Đấy, mấy màu này. Đó. Thế là mình đặt cái màu xanh này cơ. Nhưng mà cuối cùng lại giao cho mình là cái màu này mình cái nó củ chuối nhất anh em ạ. Nó có mấy cái logo này nhìn Xiaoli gì nhìn nó chuối lắm. Thế ngày hôm nay thì mình sẽ quyết định là chúng ta sẽ thử là xịt cái sơn này lên. Mình có mua một lọ sơn màu đỏ này, chúng ta thử xịt cái đôi này xem nó như thế nào nhá. Cho nó thành đôi giày màu đỏ luôn anh em, đỏ le luôn. Đây. Đây cũng giới thiệu cho anh em một chút về cái đôi giày này. Cái đôi giày này thì người lớn trẻ con đều đi được nhá. Tại vì nó có một cái nấc ở đây này. Anh em có thể kéo được, đẩy cái size của giày ra, nó to dài ra này. Cái này lên tận cỡ là 42 nhá. Đây, bạn nào chân to cũng thể đi được, nhỏ lại này. Đó. Người lớn trẻ con đều đi được. Hoặc là các cháu là mai kia các cháu lớn ý thì mình cũng đã có thể nới ra được. Đó. Và đây, cái toàn bộ cái này đây, bánh xe này, khung nhôm này, dây này thì bằng nhựa thôi anh em. Bên trong thì mình đi một thời gian thì nó cũng bung mất cái miếng đế ở dưới rồi anh em ạ. Nhưng mà đại khái là ở hôm nay thì mình sẽ phải xịt lại cái này, xịt lại, sơn lại hết. Mình sẽ sơn lại toàn bộ này. Đó. Tháo này ra, xịt lại toàn bộ, xịt thành màu đỏ. Đó. Hôm nay nhiệm vụ thế thôi. Cái này thì một cái trước thì nó sẽ có cái đệm phanh ở đây anh em này. Đó. Nó sẽ có cái đệm phanh ở đây. Nó sẽ khác cái này nhá. Nó sẽ có thêm cái miếng này. Còn hai trước này thực sự là cái này như nhau. Cái này chỉ để phanh thôi. Đó. Bánh bây giờ chắc là cũng hết đèn rồi. Mua mấy năm rồi anh ạ. Bây giờ không thấy đèn phát sáng nữa. Đó. Cái này quay thì đèn nó sẽ phát sáng nha anh em. Đó. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành sơn thôi. Và mình sẽ sơn bằng cái lọ này nhá. Nhưng trước hết là mình sẽ tháo cái bánh xe ra anh ạ. Chúng ta phải tháo bánh xe, chúng ta sơn riêng. Đó. Đây, tháo bánh xe thì mình có thể dùng cái tay này nhá. Mình lấy cái tay của cái gaming anh em. Đó, nó có một cái này. Vặn ngược kim đồng hồ nhá. Rồi. Nó có cái rãnh này để tháo này. Sẽ thử tháo này xem như nào. Đó. Chặt phết rồi anh em. Đó. Đấy, mình sẽ dùng một cái này. Cái tool này thì nó sẽ dài hơn anh em. Tháo nó đỡ mỏi tay hơn. Xem nó có vừa.
này hình như cái này nó dài hơn đây, tháo nó sẽ lực hơn. Trời ơi, xong rồi Hiếu tôi mới phát hiện ra là cái này nó làm hai cái gen này nó xoắn vào nhau anh em ạ. Nếu muốn tháo chúng ta sẽ phải dùng hai cái như này. Đây mình sẽ tháo cho anh em xem nhá. Cái này tháo không đơn giản như là một số cái loại rẻ nó trên thị trường thì nó chỉ có một cái van chết ở đây. Anh em chỉ cần xoay này nó sẽ ra được, nhưng mà với cái này chúng ta sẽ phải tháo kiểu này. Rồi chúng ta sẽ phải siết 2 lần. Đây, bên anh em đặt cho mình vào đây này. Bên đặt vào đây. Rồi. Và vặn hai cái ngược chiều nhau. Đó. Là thì nó mới ra nhá. Đây, tháo được rồi đây. Này. Đấy. Vặn hai cái ngược chiều nhau này thì nó mới ra được. Ra rồi. Đó. Đấy. Nào, thực hiện nào. Trước hết mình sẽ tháo cái dây của nó ra. Dây này. Rồi tiếp theo mình sẽ xịt bên này. Đây là chờ những khu.
Đấy là sau một hồi thì hụt đây. Sơn rồi mỗi miếng không ạ. Định sơn hết nhưng mà thấy nó hơi ghê ghê. Nên tôi sơn bịt 2 cái miếng con hổ đi. Giờ nhìn trông nó dị vãi chưởng. Từ trước này mình bóng trước nữa này. Và đầu tiên mình xịt bằng cái ATM này đối với giày. Thật là cũng nể mấy ông Gravity thật. Dùng cái sơn này mà có thể vẽ được khắp nơi. Đây, đại khái là tôi cũng nghịch thử tí. Tại vì thứ nhất phải sơn 2 cái này. Tại vì nó có 2 hình con hổ này. Nó có hình con này nhìn trẻ con lắm các bạn. Nó buộc tôi phải tẩy nó đi. Bây giờ nhìn thực ra đi trượt thì cũng không ai nhìn kỹ đâu. Bây giờ nhìn thành hơi lạ. Có 2 viền đen hai bên. Mà cũng vất vả phết đúng không ạ? Sơn xong rồi sơn thành nhiều lần này. Rồi dùng cái xăng này để tẩy hết cái vệt lem lem ở đây, để những vệt lem ở cái chân này với cả cái mặt trên này. Nói chung là nhìn nó cũng không đến nỗi xấu quá ấy. Ra thì tôi phải lau thêm cái này phát nữa mà có bị cái vệt này. Mình dùng xăng nữa. Đấy cái vệt này này. Rồi hôm nay làm clip chơi cho anh em xem vui thôi. Một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay vì nghĩa các bạn nhớ like, subscribe kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những cái trải nghiệm khác nha.